Biển chết là một trong những địa danh bí ẩn của trái đất. Nơi đây cất giữ hàng loạt bí ẩn khiến nhân loại chưa bao giờ hết tò mò và ngạc nhiên. Khi nghe đến cái tên thôi đã làm một số bạn nổi da gà rồi, nhưng đây lại là một địa danh nổi tiếng trên thế giới. Tuy nhiên, khi nhắc đến khu vực này, nhiều người vẫn thắc mắc biển chết là gì? Nó nằm ở đâu? Tại sao gọi là biển chết? Và hàng loạt các câu hỏi khác nữa. Do đó, các bạn hãy tiếp tục xem tiếp video để tìm ra những sự thật thú vị đằng sau cái tên đáng sợ này, và đừng quên đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới nhé. Nằm trên hành trình đi đến vùng đất thánh Jerusalem của Israel khoảng hơn 1 giờ lái xe, biển chết hay còn gọi là biển muối, biển của Lọt, biển Joa hay biển Arava là một điểm đến không thể bỏ qua đối với khách du lịch. Sự hình thành của biển chết hay còn gọi là Tử Hải thực chất không phải là biển. Về tính chất, nó vốn là hồ nước mặn nằm ở biên giới giữa bờ Tây, Israel, Jordan, cụ thể là trên thung lũng Jordan. Biển chết thuộc về hai quốc gia khác nhau. Bờ phía đông của nó thuộc về Jordan và nửa phía nam của bờ phía tây thuộc về Israel. Hồ có diện tích 810 km² với độ sâu tối đa là 400 m. Nó có chiều dài khoảng 76 km và nơi rộng nhất là khoảng 18 km. Phía đông nam của biển chết là một dãy núi muối đá dày khoảng 100 m. Đây chỉ là một phần nhỏ nhô lên trên mặt đất. Phần chính phía dưới là một hầm muối sâu khoảng 1.500 m, dài 5 km. Nguồn nước chính của biển là từ hướng bắc sông Jordan đổ xuống. Biển chết không cho đi mà chỉ nhận về. Bên cạnh đó, luôn có một lượng lớn hơi nước bốc lên bầu trời sa mạc khô nóng cả ngày lẫn đêm. Điều này lý giải tại sao nước biển ngày càng khô cạn đi. Hiện tại các nhà khoa học vẫn đang tranh cãi về sự hình thành nơi này. Có ý kiến cho rằng khoảng 3,7 triệu năm trước, khu vực thung lũng sông Jordan đã nhiều lần bị ngập bởi nước biển Địa Trung Hải. Các vùng nước đã tạo ra một nơi có tên là đầm Xê Đấm kết nối với biển thông qua thung lũng Jezreel. Sau đó, khoảng 1,7 triệu năm, vùng đất giữa đầm phá và biển Địa Trung Hải đã nổi lên khiến nước biển không thể tràn vào khu vực này nữa. Điều này đã vô tình tạo ra một hồ nước trong đất liền. Sự thay đổi trong các mảng kiến tạo kết hợp với khí hậu sa mạc khắc nghiệt dẫn đến nước bị bốc hơi và diện tích hồ bị thu lại. Từ đó, biển chết ra đời. Nước ở biển chết đến từ đâu? Gọi là biển nhưng thực ra đây là một hồ lớn nằm ở vùng sa mạc phía đông nam Israel. Đường biên giới Israel và Jordan chạy dọc giữa hồ, chia biển thành hai nửa gần bằng nhau cho hai nước. Biển được nuôi dưỡng bởi nước của các suối nước ngọt và các tầng nước ngầm. Do không có dòng chảy ra, nước tụ lại ở biển chết và bốc hơi trong sa mạc và lưu lại những lớp muối sâu hàng ngàn năm. Cho đến cuối những năm 1960, sông Jordan vẫn là nguồn nước chính duy nhất chảy vào biển chết. Xung quanh nó cũng có các suối nhỏ lâu tạo thành các vũng và hố cát lún dọc, tuy nhiên lượng nước từ đây không đáng kể. Ngày nay, nguồn nước chính đổ vào biển chết đến là từ các suối lưu huỳnh và nước thải cùng với mưa và lũ quét. Vì sao gọi là biển chết? Biển chết có nhiều tên gọi khác nhau tùy thuộc vào các ngôn ngữ riêng. Tên gọi đầu tiên của địa danh này được tìm thấy trong Kinh Thánh tiếng Do Thái. Theo đó, địa danh này được gọi là biển muối do hàm lượng muối cao vượt trội. Vào thời đại La Mã, muối là một mặt hàng được đánh giá cao. Người La Mã xưa được trả công bằng muối thay vì tiền. Đây cũng là nguồn gốc của từ lương, salary, trong tiếng Latin, bắt nguồn từ muối, salt. Sau này, du khách đến đây bắt đầu gọi nó là biển chết vì họ nhận thấy rằng vùng nước này không có dấu hiệu của sự sống, cho dù là thực vật hay động vật. Các sinh vật dưới nước như cá và thực vật đơn giản là không thể phát triển trong môi trường cực kỳ mặn của biển chết. Ngoài ra, nơi đây còn có cái tên khác đã được tìm thấy trong sách Giô-suê trong Kinh Thánh là biển đồng bằng. Tên gọi này phản ánh vị trí địa lý của khu vực, nước từ trên cao chảy xuống và lắng xuống biển trên đồng bằng. Trong suốt nhiều năm, biển chết còn được gọi với những cái tên khác như biển Nguyên Thủy, biển Araba, biển Số Đóm, biển Hôi Thối, biển Asphalt và biển Quỷ. Gọi là biển nhưng thực ra đây là cái hồ chứa nước có độ mặn cao nhất trên thế giới. Theo Kinh Thánh, hồ này được gọi là biển chết vì những tội lỗi nhất trong lịch sử sẽ bị hủy diệt và bị nhấn chìm xuống những nơi sâu nhất của biển này. Và đúng vậy, bề mặt biển chết nằm ở cao độ 417,5 m dưới mực nước biển. Đây là vị trí thấp nhất trên bề mặt trái đất. Chính vì thế mà biển chết còn được gọi là cái rốn của địa cầu. Cái tên kỳ dị và khiến người ta sợ hãi của biển chết thực sự bắt nguồn từ sự nguy hiểm của nó. Vì độ mặn trong nước quá cao, không có loài cá hay các thủy sinh vật lớn sống được ở đây. Những sinh vật tồn tại được ở biển chết là vi khuẩn và nấm mốc rất nhỏ. Những loài cá, sinh vật từ sông Jordan bơi vào biển này đều sẽ chịu chung số phận là chết rất nhanh.
độ mặn đo được ở biển chết khoảng 38%, có dao động hàng năm, cao hơn 10 lần so với độ mặn của các biển khác trên thế giới. Với độ mặn chát như vậy thì không một loài thủy sinh hay vi sinh vật nào có thể sống ở vùng biển này. Đây là vùng nước mặn thứ 7 trên thế giới. Nó có thể không phải là nơi mặn nhất, nhưng biển chết là vùng nước siêu mặn sâu nhất trên trái đất. Truyền thuyết về biển chết. Truyền thuyết kể rằng, vào thế kỷ thứ nhất, một viên thống soái người La Mã dẫn một đám tù binh đến biển chết để hành quyết. Lính La Mã ném những tù binh mang xiềng xích xuống biển nhưng họ không hề chìm mà vẫn nổi lềnh bềnh trên mặt nước. Có người được sóng biển đánh dạt vào bờ. Đám quân lính La Mã đã khiếp sợ trước hiện tượng lạ đó và cho rằng đám tù binh này được Thượng Đế phù hộ nên đã quyết định phóng thích tất cả. Về sau này, người ta mới khám phá ra rằng con người hoàn toàn nổi bồng bềnh trên mặt biển này là do hàm lượng muối ở đây quá cao. Mặc dù bạn nghe cái tên rung rợn như vậy nhưng nếu chẳng may có bị rơi xuống biển này một lần, thì cho dù có không biết bơi, bạn cũng không bao giờ sợ bị chìm đâu nhé. Tuy nhiên, bạn hãy quên việc bơi lội đi. Biển chết chỉ nổi trên biển như một tấm gỗ thôi. Điều này cũng là do hàm lượng muối cao, tỷ trọng nước biển còn lớn hơn cả tỷ trọng người bạn. Đẩy bạn hướng lên trên mà không cần bất kỳ loại phao hay thiết bị hỗ trợ. Về cơ bản là không thể bơi ở biển chết, nhưng lặn biển thực sự có thể. Biển chết có tác dụng thần kỳ. Ngày nay, hàng triệu khách du lịch trên thế giới đổ về đây. Dù biết bơi hay không, bạn cũng nổi. Có người còn dang rộng hai chân để thăng bằng, rồi nằm ngửa, đầu gối lên một cánh tay và tay kia cầm tờ báo đọc. Có người còn thiếp đi một giấc dài trên mặt nước. Biển chết được biết đến là một trong những khu nghỉ dưỡng đầu tiên trên thế giới. Người ta sử dụng muối và khoáng chất từ nơi này để làm ra mỹ phẩm và các gói thảo dược. Điểm đến đặc biệt này hàng năm thu hút hàng triệu lượt khách du lịch với mong ước được thả nổi mình trên mặt biển cũng như chữa bệnh, chăm sóc và phục hồi sức khỏe, đặc biệt hơn là chăm sóc da. Nơi đây từng là khu nghỉ dưỡng của Heros Đại Đế, vua nước Palestine cổ. Ngoài ra, biển chết gắn liền với lịch sử của nữ hoàng Ai Cập Cleopatra khi bà thường xuyên tới đây nghỉ dưỡng và cho xây dựng các xưởng sản xuất dược phẩm. Nước ở biển chết mặn hơn gần chục lần so với nước biển thông thường, bù lại có nồng độ muối natri clorua và khoáng chất cao. Ngày nay, người ta tận dụng khoáng chất và muối ở biển chết để làm túi thơm, mỹ phẩm. Ở dạng cơ bản, muối ở đây không thể ăn được vì nó chứa nhiều khoáng, đặc biệt là magie. Những khoáng chất này khiến muối có vị đắng. Sau khi được chế biến, loại muối đắng chát này lại trở thành thứ gia vị chất lượng được các đầu bếp hàng đầu thế giới ưa chuộng. Đặc biệt muối ở đây rất đắng, hoàn toàn không giống với muối ăn thường thấy. Loại muối ăn này giúp trị các bệnh ngoài da như vảy nến, mụn nhọt. Một số loại khoáng chất tại biển chết như canxi, iốt, muối, kali, brom và lưu huỳnh. Theo nghiên cứu, nước ở biển chết có khả năng chữa bệnh do lượng bào tử vi khuẩn trong hồ cực thấp và không có chất gây dị ứng. Cộng thêm lượng tia UV trong nắng ở biển chết rất thấp, áp suất không khí cao, tạo nên nhiều lợi ích đối với sức khỏe con người. Nước biển còn giúp du khách giảm căng thẳng, điều trị đau cơ, viêm xoang và viêm khớp. Nồng độ cao của các khoáng chất khử trùng tại giúp hỗ trợ điều trị cho các bệnh ngoài da. Không dừng lại ở đó, các chuyên gia cũng chỉ ra rằng biển chết có tác dụng trong việc điều trị viêm khớp và hen suyễn. Tỷ lệ oxy cao hơn 5% tại đây cũng giúp tăng cường sự trẻ hóa và phục hồi trong cơ thể của con người. Rất lâu trước khi tìm ra xà phòng, người Hy Lạp và La Mã cổ đại đã sử dụng bùn để làm sạch khuôn mặt. Họ nhận ra rằng muối của biển chết, và đặc biệt là bùn đen chứa hàm lượng muối và khoáng chất đặc biệt cao và có khả năng thấm sâu vào lỗ chân lông để nuôi dưỡng làn da. Những khoáng chất này được cho là giúp cải thiện lưu thông máu, làm mờ nếp nhăn và trẻ hóa làn da để làn da sáng khỏe. Khu vực này sở hữu làn nước trong xanh, khí hậu khô và luôn chan hòa ánh nắng. Đặc biệt, những hòn đảo được tạo thành từ cồn muối nhỏ nổi giữa hồ cũng chính là nơi cho ra đời rất nhiều bức hình ảo diệu trên mạng xã hội. Tuy vậy, nồng độ muối cao có thể dễ dàng làm phai màu quần áo của bạn. Do đó, hãy để hết đồ bơi đắt tiền ở nhà và chỉ mặc đồ tắm cũ ngâm mình trong biển chết. Dù vậy, bạn được khuyến cáo là không nên ngâm mình quá lâu trong biển chết và vẫn phải thoa kem chống nắng đầy đủ. Ngoài ra, các chuyên gia cũng khuyến cáo khi tắm tại biển chết, mọi người nên mang theo những đồ bảo hộ chuyên dụng để tránh nước biển bị dính vào các bộ phận như mắt, mũi, tay hay vết thương hở. Tình trạng môi trường đáng báo động.
Gần đây nhiều nhà khoa học đang quan tâm đến hiện tượng bay hơi đang diễn ra trên vùng biển chết. Gidon Bromberg, một nhà khoa học Israel, nói biển chết đang chết dần dần. Nguồn nước cung cấp cho biển chết là từ sông Jordan, nhưng hiện nay con sông này đang bị ô nhiễm nghiêm trọng và lượng nước đang giảm đáng kể vì nhu cầu sử dụng nước vào mục đích tưới tiêu đang ngày càng gia tăng. Lượng nước của sông Jordan giảm đồng nghĩa với lượng nước chảy vào biển chết cũng giảm. Khi biển chết không được cung cấp đủ nước sẽ hình thành nên nhiều hố chìm hết sức nguy hiểm và nó có thể bị cạn khô trong tương lai không xa. Vùng nước trong Kinh Thánh nằm giữa Israel và Jordan đang rút đi khoảng 1 mét mỗi năm. Lý do chính cho tình trạng này là sự suy giảm của sông Jordan và sự xuất hiện của hơn 5.500 hố sụt xung quanh bờ biển. Các nhà môi trường cảnh báo rằng biển chết sẽ chết hẳn vào năm 2050 nếu mực nước của nó tiếp tục hạ xuống với tốc độ chóng mặt như hiện nay. Cái giá quá đắt của các hố sụt đã trở nên rõ ràng ở cả Jordan và bên bờ biển của Israel. Ít nhất 2 trong số các bãi biển của Israel và một khu du lịch đã đóng cửa, trong khi một số phần của quốc lộ 90 đã biến mất trong lòng đất. Anh Guya, người quản lý dự án của Ecobis Middle East, một tổ chức phi chính phủ làm việc với các quan chức Jordan, Israel và Palestine, cho biết đây là một thảm họa do con người tạo ra. Ngoài việc các nguồn bị cắt, nước biển đang bốc hơi một cách tự nhiên và nhanh chóng. Biến đổi khí hậu dự kiến sẽ khiến nhiệt độ trong khu vực tăng từ 5 đến 11 độ vào cuối thế kỷ này và giảm lượng mưa xuống 30%. Biển rút đã để lại những vùng đất cằn cỗi nhiễm mặn. Khi bị nước ngọt hòa tan, chúng sẽ bị sụt lún và biến thành những miệng núi lửa. Vì vậy, hãy ghé thăm biển chết sớm nhất có thể, trước khi nó thay đổi đến mức không thể cứu vãn được nữa. Giải pháp bảo vệ biển chết. Để cứu biển chết đã có nhiều ý tưởng được đưa ra, trong đó có ý tưởng xây dựng một con kênh lấy nước từ Biển Đỏ chảy vào. Tuy nhiên, biện pháp này có vẻ không khả thi vì nhiều người lo sợ sẽ làm cho chất khoáng đặc biệt ở vùng biển chết bị lẫn với nước biển thông thường. Hơn nữa, nhiều người cho rằng việc lấy nước từ Biển Đỏ sẽ làm cho nước ở biển chết bị chuyển màu, có thể là màu nâu đỏ. Theo ông Bromberg, biện pháp tốt nhất là tiến hành cải tạo con sông Jordan, tìm các giải pháp hợp lý để hạn chế việc sử dụng nước của con sông này vào việc tưới tiêu, giúp duy trì mực nước cần thiết cung cấp cho biển chết. Nhưng sau 2 thập kỷ thảo luận về cách hồi sinh biển chết, Israel và Jordania đã đưa ra ý tưởng thành lập một dự án trị giá 1,5 tỷ đô la để xây dựng một cơ sở khử muối ở Jordan. Dự án này được xây dựng với mục tiêu biến nước Biển Đỏ thành nước uống, đồng thời bơm phần nước muối mặn còn lại vào biển chết. Tuy nhiên, các nhà bảo vệ môi trường lo ngại rằng biện pháp này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn là chúng hiệu quả mà nó mang lại. Chính phủ Jordan cho biết họ sẽ tiến hành dự án cứu biển chết với bất kể giá nào. Các nhà khoa học cho rằng Israel nên quản lý việc sử dụng nước của nông dân và duy trì dòng chảy từ sông Jordan qua biển Galilee như vốn có. Tuy nhiên, đây là một giải pháp không có nhiều tính khả thi. Một số nhà môi trường đã khuyến khích chính phủ xem xét các phương pháp thay thế để cứu biển chết. Lãnh đạo của các quốc gia liên quan vẫn đang tiếp tục tìm ra những giải pháp mới để cứu địa danh độc đáo của thế giới. Theo thời gian, do tác động của quá trình biến đổi khí hậu, biển chết đang có dấu hiệu bị thu hẹp diện tích. Đây là vấn đề không chỉ của các quốc gia lân cận mà còn ảnh hưởng chung đến cả nhân loại. Cho đến nay vẫn còn những điều bí ẩn về biển chết chưa được khai phá. Nơi đây vẫn còn là miền đất hứa đối với các chuyên gia cũng như những người đam mê du lịch và khám phá. Song song với việc giải mã biển chết, chúng ta cũng cần tìm ra giải pháp để cứu lấy nó trước khi mọi thứ trở nên quá muộn. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.